Kính chào quý khán giả. Chúng ta đang bước vào trong không gian của chương trình Ngày Trở Về. Trong cảnh núi rừng hùng vĩ, một dòng nước chảy trôi như thế này đang gợi cho chúng ta sự bình yên tĩnh tại. Và bình yên có lẽ cũng là hai từ mà mỗi chúng ta đều muốn dành cho nhau, như là một lời chúc sau một năm 2020 đầy biến động như vừa qua. Chúng tôi lại liên tưởng đến cộng đồng người Việt mình ở nước ngoài và những lần vươn lên của họ, dù là trong những hoàn cảnh cực đoan, khó khăn, nguy hiểm như dịch bệnh hay thiên tai. Để rồi, chúng tôi tìm thấy những câu trả lời hết sức bất ngờ. Trận động đất kinh hoàng 9,1 độ Richter tại Tân Sơn. Chúng tôi tìm thấy tình người giữa thiên tai kinh hoàng. trong chùa chỉ có 2 ký gạo nhưng cũng quyết tâm không để 84 con người bị đói. Chúng tôi lại thấy ý chí vượt lên cả sự đe dọa khốc liệt. Người Việt Nam đã đứng lên, đó là cái quật cường, cái khí phách của người Việt Nam. Và chúng tôi tìm thấy niềm tin trong lúc dịch bệnh nguy khốn. Tôi sẽ làm tất cả để cứu sống các bệnh nhân của mình. Trong chương trình này, chúng tôi mời một nhân vật đặc biệt để cùng đồng hành. Đó là nhà văn Hồng Vân. Chị vừa trở về từ Paris, Pháp. Chị cũng vừa chiến đấu và chiến thắng căn bệnh đã làm hàng triệu người tử vong trên toàn cầu trong năm vừa qua, Covid-19. Xin kính chào quý vị khán giả. Nếu chỉ là năm trước, các bạn hỏi mình là cái chết nó đáng kinh hãi như thế nào, thì chắc chắn nó sẽ đưa mình về những ký ức tuổi thơ, những cái năm tháng chiến tranh chống Mỹ, khi mà những cái làn mưa bom oanh tạc của địch nó ném thả khốc liệt xuống cả miền Bắc, khi mà cái chết nó chỉ cách mình găng tấc. Nhưng giờ đây mình có thể chia sẻ một cái trải nghiệm gần cái chết nhất ở ngay giữa Paris, nơi cũng là một cái điểm nóng của đại dịch Covid-19 ở châu Âu. Mình thâm thía nghiệm cho bản thân và cho cộng đồng những người Việt Nam ở nước ngoài. Kháng thể để giúp cho người Việt vượt qua được những cái trắc trở, khó khăn trong cuộc sống, nó đã ở trong chính bản thân chúng ta. Vì mỗi một trái tim Việt là một trái tim có nắng. Trong chương trình này, chúng ta sẽ đến với những cộng đồng người Việt ở nước ngoài, tới những không gian và thời gian khác nhau, đi xuyên qua bóng đen của khủng hoảng, tìm ra đâu là ánh nắng từ trong trái tim, đâu là phẩm chất quý báu của người Việt khi đi ra nước ngoài. Mời quý khán giả hãy cùng bắt đầu hành trình Trái tim có nắng, bắt đầu từ chính câu chuyện của chị Hồng Vân. Khi mà tôi xuống khỏi máy bay ở sân bay Paris, tất cả mọi người cử chỉ đầu tiên là tháo bỏ khẩu trang, đeo khẩu trang là không bình thường. Ở sân bay cũng không có đến cái kiểm tra nhiệt độ cơ thể. Tôi cũng thấy hơi ái ngại, cũng có hỏi thì họ cười rất là chân thành, mà họ cũng nhún vai, họ bảo là kiểm tra để làm cái gì? Bà đã đặt chân về đất lành, về an toàn rồi. Depuis le 1er mars, 4503 décès. Je sais que le confinement pèse en nombre d'hospitaliers, 83% de ces décès. Paris trông như là bị xuất huyết, thì cứ kiệt dần cho đến khi mà cái thành phố nó vắng lặng hẳn lại. Một tuần sau khi lockdown thì là tôi bắt đầu tôi sốt. Thế nhưng chỉ chưa qua đêm là cái sốt nó lên rất cao và rất nhanh, mà thuốc giảm sốt không có tác dụng gì hết. Cái lúc đó thì không có ai cả, không ai giúp được mình, cảm giác cô đơn.
Tức là lần đầu tiên tôi gọi cấp cứu thì chờ gần 1 tiếng 47 phút. Thì đến lần thứ hai, đến khi mà bắt đầu kiệt sức, tôi cũng chờ gần 1 tiếng. Thì lúc bấy giờ có người nhấc máy. Họ biết là cái triệu chứng đấy thì họ nghĩ là tôi không phải là người ốm bình thường. Thì bây giờ bà đặt máy xuống, bà phải ngồi bên điện thoại bà chờ. Tôi chờ 2 tiếng. 2 tiếng thì có bác sĩ gọi lại. Thế nhưng lúc bấy giờ cũng thế thôi. Người ta cũng không nói được cái gì hơn những cái điều mà tôi đã làm. Sốt thì uống thuốc hạ sốt. Mình cũng tuyệt vọng. Tôi kiệt sức lắm rồi. Thì cuối cùng xe cấp cứu đến. Thực sự là tôi không biết là bằng cái cách nào mà tôi có thể ngồi dậy được mà bò lê được ra đến cửa. Tóm lại là họ bảo là kiểu gì cũng phải cứ đi đã. Gần cái bệnh viện nào mà đúng cái lúc đấy nó có một cái giường giải phóng thì vào mà rồi chờ. Thì lúc bây giờ tôi quyết định tôi ở lại, dứt khoát, không chết mà không chết được. Tôi ở nhà. Ngày hôm nay, con số tử vong trong các bệnh viện công lên tới 471 người. Không bao giờ mình nghĩ mình sẽ là cái con số cộng thêm 1 của thống kê buổi tối. Mình cảm giác thấy hẳn hoi, cái phổi nó đang bị gậm nhấm, nó cứ gậm dần, nhấm dần, cảm giác nó bị nghẹt thở. Cái cuộc chiến đấu ở trong cái tập thở ấy là cuộc chiến đấu mình cảm giác như mà giành giật lại với nó từng khoang phổi mật của mình ấy. Thế đến lần thứ hai là hầu như tôi không trả lời được điện thoại nữa. Xe cứu hỏa người ta đến. Thì người ta đến cứ thế người ta bế đi thôi. Nằm dưới hầm ngầm đấy đúng là cảnh chiến tranh. Dưới cả hành lang là la liệt, cứ băng ca nọ nối với băng ca kia, như là ngổn ngang luôn. Sau khi chờ 16 tiếng thì tối khuya tôi mới được có một giường vào trong phòng. Đêm ấy cũng 2-3 giờ sáng, anh y tá anh vào. Giường bên cạnh là một cái bà trẻ hơn tôi. Thì anh y tá anh ấy lấy chính cái ga với cái chăn của cái giường. Anh ấy quấn chặt bà lại. Xong là có một cái miếng etiquette anh ấy dán lên trên ấy. Xong lại anh đẩy giường ra ngoài hành lang. Tức là bà ấy chết lúc nào. Mà chập tối tôi với bà ấy cũng chúc nhau ngủ ngon. Mà thực sự cái lúc bấy giờ nghĩ đến cái chết tôi cảm thấy không sợ bằng chết một mình. Chết như một cái người bị nguyền rủa, như là cái người như là bị dịch hạch ấy. Quấn gói lại nhanh chóng dán một cái etiquette lên, xong là cảm giác không được nhìn thấy một cái khuôn mặt thân thuộc, không được nằm một cái bàn tay ấm. Thậm chí con cái sau này vào, thậm chí không biết là có ai ở trong cái hòm áo quan đấy hay là cái người đã được đốt nữa. Cái đấy nó làm cho tôi đau hơn là cái sợ chết. Chết không là cái gì. Đối với bản thân tôi thì cái đoạn phóng sự vừa rồi nó cũng mang đến rất là nhiều những cái trạng thái tinh thần và tình cảm xúc khác nhau khi mà đích thân nghe chị kể về những cái trải nghiệm của mình. Trong câu chuyện mà chị vừa kể thì có một cái đoạn thực sự là tôi tin chắc là mọi người cũng sẽ xúc động theo chị rất nhiều, là cái người bệnh, cái người bạn nằm cùng phòng với chị và đã ra đi. Tôi bị ám ảnh với cái hình ảnh anh y tá vào lấy ngay chính cái chăn ấy anh gói. Cái động tác ấy nó tàn bạo lắm. Những người cái đấy ít người nhìn thấy, nếu nhìn thấy thì sẽ hiểu ra là cái đại dịch nó kinh khủng như thế nào. Trong đại dịch xảy ra thì cái quá trình di chuyển của chị chắc chắn là sẽ thấy được cái sự tương phản, hoặc đâu đó có cái sự khác nhau giữa hai nơi là Việt Nam và Pháp. Chị có thể chia sẻ thêm để chúng tôi hiểu hơn được không?
Mình đã nếm đủ mùi hết rồi, được nếm mùi giới nghiêm, 2 lần phong tỏa, 2 lần cách ly ở Việt Nam, ở Pháp. Tôi nhớ khi rời Việt Nam đầu tháng 2 năm ngoái, tức là vừa mới qua Tết thôi, mọi người tuân thủ giám sát, không có ai đi lễ, đi chùa tập trung đông người. Thế trong khi đó sang đến bên Pháp, trước phong tỏa còn còn chơi nốt, đi chơi nốt, còn ăn nốt, còn thậm chí còn biểu tình nốt. Chừng nào chưa có lệnh chính thức ấy, thì chừng đấy chưa có vấn đề gì hết. Coronavirus thì cứ nằm yên chờ lệnh tổng thống đã. Trong cái phóng sự có một cái câu mà chị kể mà tôi cảm thấy là nó mang tính ám ảnh rất là cao, nhưng nó cũng thể hiện cái quyết tâm khi mà chị nói là không được chết, và tuyệt đối là không được chết trên đường. Tôi tin tưởng là những cái người đã từng sống qua những cái năm tháng gian khổ, khó khăn và cận kề với cái chết là đã tự tạo cho mình một cái kháng thể. Mình vẫn cứ nhớ cái câu của bố hay nói hồi bé, từ bố là bác sĩ, mà bác sĩ thời chiến, phải chăm sóc cái người bệnh trước khi chữa bệnh. Thì mình mới thấm thía là cái tâm lý rất quan trọng. Hình ảnh hàng trăm người nông dân bị chết, bị thương sau mỗi trận oanh tạc của Mỹ được chở đến trước cửa trạm xá bé nhỏ gần như giữa cánh đồng, ngổn ngang la liệt, được cứu ngay trên nền đất. Cái hình ảnh này nó cứ ám ảnh tôi, nó trở đi trở lại trong suốt thời gian một mình từ chiến đấu với Covid ở Paris, nơi cũng quá tải và la liệt những người bị nhiễm bệnh. Chỉ nghĩ đến cái ánh mắt ấm áp và cái tâm thế của người bố trong khung cảnh này, tôi lấy lại được tĩnh tâm và không còn hoảng sợ. Chúng ta đang bước vào trong ký ức của chính chị Hồng Vân với những điều thật sống động mà chị kể qua những câu chuyện của mình. Nguyện biết không, cái hộp bé nhỏ thế này thôi, nhưng mà nó đã phục vụ hàng mấy chục năm rồi. Và tất cả những năm tháng chiến tranh, nó cũng chứa đựng ở trong này. Có một cậu bé 9-10 tuổi bị bom bi nổ, 2 bàn tay cậu tan nát. Cũng nhờ có cái hộp này mà bố sơ cứu được cho thằng bé. Thâu đêm, ông lấy cái pans, ông gắp từng cái miếng da, ông khâu lại, ông cứu từng ngón tay. Trong vòng 12 tiếng đồng hồ thì ông cứu được 2 bàn tay cho cậu bé. Thì về chân ông sưng lên như là chân voi. Ông có 2 vật bất ly thân, là một cái đèn pin mà thường xuyên ông đeo ở thắt lưng, thậm chí ông đeo cả khi ông ngủ, và cái hộp này. Và thường xuyên là ông lấy xe đạp ông lao đi luôn, không chờ để cho xe cấp cứu của bệnh viện cũng kịp đến đấy, không mất thời gian. Nghe những câu chuyện hết sức là sống động trong ký ức của chị Hồng Vân. Và một điều may mắn nữa là tôi được đọc quyển sách do chính chị Vân viết. Ở trong đó cũng có rất nhiều những bản ký ức tương tự như vậy. Chị Vân viết là bất chấp bản thân, Hồng Vân vẫn luôn chịu đựng những thử thách khắc nghiệt với một sức mạnh diệu kỳ của bản năng sống, dứt khoát không nhượng bộ cái chết và nguồn năng lượng quật khởi của một cơ thể trước nguy cơ diệt vong. Chắc chắn cái năng lượng sống đó, cái kháng thể đó đã được tạo nên, đã được mầm từ trong quá khứ, đúng không chị? Cái sức sống, cái nguồn sống, mình vẫn tin là không phải là một ngày đẹp trời mà tự nhiên tôi muốn có nguồn sống mà tự nhiên nó đến, nó choàng vào mình, nó ôm mình và nó giúp cho mình. Mà cái đấy nó đã ở trong mình rồi. Cái hạt mầm sống đấy cũng là xuyên thế hệ, các cụ ông bà cũng đã gieo cho mình rồi. Chúng ta đang đi sâu vào trong ký ức, sâu trong những câu chuyện của chính chị Hồng Vân. Ở trong chính câu chuyện đó cũng tìm thấy hình ảnh rất sức là sống động của người bố của chị Vân, một bác sĩ không ngại hiểm nguy, xả thân để cứu người dù ở trong chiến tranh. Điều này làm chúng tôi nhắc nhớ đến chính những người bác sĩ ở trong đại dịch Covid-19, những người cũng đang ngày đêm chiến đấu giành giật sự sống cho người bệnh, và chính họ cũng đang gặp những mối hiểm nguy không khác gì trong thời chiến. Slab City là một cộng đồng sa mạc biệt lập, được tạo ra bởi những người du mục.
và những người dân nghèo khó không nhà cửa, không nơi nương tựa. Cư dân của thành phố này sinh sống trong các xe kéo, lều hay những chiếc xe buýt bị hỏng ở một khu vực xa xôi hẻo lánh thuộc sa mạc Sonoran, quận Imperial Valley, bang California, Hoa Kỳ. Đã có những ca dương tính COVID-19 trong cộng đồng, nên người dân của Slab City này rất cần được xét nghiệm. Họ không thể đến phòng khám của chúng tôi vì khoảng cách đến gần 1 tiếng lái xe. Vì thế mà chúng tôi đã đến đây. Cảm ơn. Các bạn là những vị cứu tinh của chúng tôi. Đây là phòng khám di động đầu tiên đến với chỗ chúng tôi. Chúng tôi rất mong các bạn sẽ còn quay trở lại. Bác sĩ Võ, quê ở Bình Định, Việt Nam. Anh đã tốt nghiệp chuyên khoa bác sĩ gia đình và hiện có 3 phòng khám bệnh tại quận vùng biên giới sát với Mexico này. Nhiều người bác sĩ thì cũng tới đây và đã bỏ đi. Sự ở đây hè nắng từ 120 độ F và môi trường thì không có sạch sẽ. Người dân ở đây thì quá nghèo so với những vùng khác. Cái Covid này nó tới, nó ảnh hưởng rất là nặng. Ngoài phổi thì virus corona còn gây ảnh hưởng đến tim nữa. Chuyện gì sẽ xảy ra với tôi? Chúng ta sẽ đợi xem kết quả chụp tim như thế nào. Giống như phần lớn người gốc Mexico khác tại Imperial Valley, chị Reyes bị bệnh béo phì, hèn suyễn và thấp khớp, những bệnh nền rất dễ gây biến chứng nguy hiểm khi mắc Covid-19. Gia đình của chị, tất cả 5 thành viên đều nhiễm bệnh. Một người đã tử vong. Tôi rất buồn. Bố tôi tên là Jose Reyes. Cả cuộc đời mình ông đã làm thuê trong các trang trại. Ông chăm chỉ, vui tính và luôn giúp đỡ mọi người. Gia đình tôi vẫn chưa thể quen với nỗi mất mát to lớn này. Chúng tôi vẫn mong đây chỉ là một giấc mơ. Bố tôi mắc Covid-19 vào tháng 6. Sau vài ngày nằm bệnh viện ở đây, ông được đưa đến San Diego. Ông qua đời vào ngày 17 tháng 6. Hồi tháng 7, tôi bị tổn thương phổi và không đi lại được do Covid-19. Tôi ở nhà điều trị vì không thể vượt qua nỗi sợ hãi phải vào bệnh viện. Nhờ có bác sĩ Võ nên tôi đã chiến thắng căn bệnh này. Reyes không có đủ tiền cho gia đình. Mặc dù bác sĩ khuyên là nên ở nhà nghỉ ngơi, thì cô ta mang theo cái bình oxygen để đi làm việc mỗi ngày. Bây giờ thì không đi làm được. Everyone can go ahead and put their IDs away. We just need the tubes, okay? Bác sĩ Võ chưa hề có một ngày nghỉ từ khi dịch Covid bùng phát tại Imperial Valley. Từ khám cho tới xét nghiệm Covid đều miễn phí cho họ. Có nhiều người ở đây họ không có biết chữ, họ không có phone luôn, họ rất là nghèo. Mình làm dễ dàng nhất cho họ. Chỉ điền vào một cái tờ giấy, tên, địa chỉ, rồi mình làm hết. Người ta hỏi mình làm để kiếm tiền hay làm sao mà tại sao làm việc quá nhiều như vậy, thì mình thưa với họ là thật sự tiền thì mình không cần nữa, mình chỉ cần giúp được người nào hay người đó, mình giúp càng nhiều càng tốt. Hello, Dr. Moon. Yes, Kathy, how are you doing? Do you know what? I did fine until this morning, and I have no lung, I have no nasal, no cough, but I am just tired. Any fever, headache? No, sir. Thật sự trong ngày mình không có đủ thời gian để mà nói chuyện với bệnh nhân. Sau khi đóng cửa văn phòng, mình khám họ qua điện thoại. Mình gọi mỗi ngày và nhiều lúc tới 11 giờ đêm.
Bác sĩ Võ đã gọi cho tôi đều đặn trong suốt 28 ngày tôi điều trị Covid-19 tại nhà. Chúng tôi rất may mắn vì có một người như bác sĩ Võ ở đây. Aquí viene el doctor conmigo, quiere saludarla. Poquito o mucho? ¿Dónde? Yo no sé, yo digo que eso sería. Bà ấy không có cảm giác thèm ăn. Bà hỏi bác sĩ là như vậy có ổn không? Bà đang bị mệt mỏi vì bệnh Covid-19. Pero coma porque Nhưng bà vẫn cần cố gắng ăn và uống nhiều nước. Những bữa ăn mình phát miễn phí cho họ, rồi mình hỏi thăm sức khỏe của họ. Nếu mà họ bị sa sút thì mình chữa trị kịp thời. Cái ý tưởng này xuất phát từ những người bệnh nhân. Có lần họ phải gọi văn phòng, họ xin thức ăn và họ khóc. Họ cảm thấy tuyệt vọng. Thì mình mới nói chuyện với bà xã là mình cũng rất là may mắn, có đủ khả năng để giúp cho họ. Lúc đầu hai vợ chồng bỏ tiền túi ra để mà giúp đỡ. Sau đó thành phố và tất cả mọi người đều thấy thực lực của mình đã làm và họ đã giúp mình. Hạnh phúc khi thấy họ tươi cười khi cầm phần ăn của mình trên tay. Nhiều lúc mình phải nói là rưng rưng nước mắt. Hello. Hey, it's mommy. Anh Võ và vợ đã quyết định gọi điện cho các con để thông báo Giáng sinh này cả nhà sẽ chưa thể đoàn tụ. Hey, did you miss mommy, daddy? You do? Yes? Từ mùa dịch tới giờ, hai đứa con thì về với lại ông bà ngoại. Mình lúc nào cũng hướng về con cả, cứ hướng về gia đình. Nhưng mà vì mình thấy là mình còn nhiệm vụ và cái nhiệm vụ này rất là quan trọng. Mình cũng rất là may mắn được mọi người ủng hộ mình. Gia đình của mình hiểu được tất cả mọi thời gian thì dành cho công việc, dành cho bệnh nhân và dành cho những người họ cần mình hơn, thật sự ra hơn là gia đình của mình bây giờ. Bác sĩ Võ không nghĩ đến các chi phí khi điều trị cho tôi. Anh ấy nói chỉ muốn tôi khỏi bệnh, tôi sẽ luôn khắc ghi lòng tốt của bác sĩ trong tim mình. Bác sĩ Võ đã giúp đỡ những bệnh nhân Covid-19 nghèo khó có đồ ăn để yên tâm cách ly. Với tôi, bác sĩ Võ là một người hùng. Cảm ơn bác sĩ Võ vì đã chọn Imperial Valley. Tôi mong bác sĩ Võ sẽ ở lại đây thật lâu với chúng tôi. Hello, Dr. Vo. Yes, sir. This is me. Yeah. Okay, your test came back negative. Hey, Dr. Bo, I love you, man. Okay, I love you too. Điện thoại đúng là trong những tình huống bình thường thì nó chỉ là phương tiện liên lạc mà thôi. Những tiếng cuộc gọi đến đôi khi nó chỉ là tiếng báo bình thường và thậm chí nó còn tạo ra một cái sự phiền phức trong đời sống hàng ngày của chúng ta. Nhưng trong những cái tình huống đặc biệt như là đại dịch thì điện thoại, cuộc gọi đến lại trở thành một cái phao mà cũng phải cần và cũng phải bấu víu vào, đúng không chị? Đúng là phải thực sự là sống trong những cái hoàn cảnh, những cái người bị Covid mà như mình đã bị rồi thì mới hiểu được là khi mà không có ai giúp đỡ được mà một mình thì mới thấu được cái sự bất lực, cô đơn và rất là lo ngại, rất là sợ. Tất cả những cái người đã sống ở trong cái khu gần cả anh Tiền Võ ấy, thực sự là họ may mắn. Đúng là ở mỗi một thời khắc khó khăn thì lịch sử lại gọi tên những người xả thân, những người dìu dắt những người khác vượt qua nỗi đau, vượt qua những khó khăn, những thử thách. Có thể nhiều năm sau thế giới sẽ vẫn còn nhắc đến năm 2020, một năm hết sức đặc biệt, một năm đầy kinh hoàng với đại dịch Covid-19, một năm ghi nhận biết bao nhiêu là khó khăn và thách thức, cướp đi nhiều sinh mạng, gây ra một cuộc khủng hoảng nặng nề, ảnh hưởng sâu rộng cả về lĩnh vực kinh tế lẫn xã hội trên khắp thế giới này. Nhưng cũng chính với đại dịch đã một lần nữa khẳng định phẩm chất đáng quý của người Việt Nam chúng ta về tinh thần tương thân, tương ái,
biết sẻ chia, đùm bọc lẫn nhau để tạo ra được một nguồn sức mạnh mạnh mẽ nhất, ấm áp nhất, giúp chúng ta vượt qua được cuộc khủng hoảng. Trong những năm gần đây, số người Việt Nam tại Nhật Bản đang tăng mạnh, đã lên tới hơn 300.000 người. Hơn một nửa trong số đó đều là thực tập sinh và lao động Việt Nam. Khi đại dịch Covid-19 ập đến, những người lao động Việt Nam ở Nhật Bản bị ảnh hưởng nặng nề. Bệnh tật, thất nghiệp, trầm cảm, lo lắng, sợ hãi hoang mang về tương lai bủa vây lấy họ. Từ bé đến lớn chỉ có hai mẹ con sống với nhau ấy, thì những cái tình cảm hay những cái chăm sóc của mình cũng nhận được của mẹ mình rất là nhiều. Thì mình muốn là được chăm sóc mẹ. Sau 5 năm lao động tại Nhật Bản, Lê Tuấn Anh những tưởng có một cuộc sống ổn định nơi xứ người. Anh đã đón mẹ sang Nhật du lịch. Nhưng đúng lúc này, nước Nhật bùng phát dịch Covid-19, mẹ Tuấn Anh không thể trở về nước. Điều đáng tiếc đã xảy ra khi bà bị tai biến. Trong cái thời gian mẹ mình nằm viện thì hoàn toàn mình không được gặp mẹ, tại vì chạy vướng ngay vào Covid. Còn gặp mặt trong đấy chỉ qua những bức ảnh và những cái video y tá người ta quay. Tiếng mẹ mình hoàn toàn là không biết, không thể nói chuyện và tâm sự được với ai. Không biết là mình lúc đấy như thế nào, thì cái hình ảnh đấy là làm mình ám ảnh nhất. Vì mẹ không có bảo hiểm nên Tuấn Anh đã dùng hết khoản tiết kiệm trong 5 năm lao động để chi trả viện phí ở Nhật lên đến gần 500 triệu đồng. Lúc đấy thực sự là bế tắc, mệt mỏi, cảm thấy là lo lắng. Việc không có thì không biết mẹ mình sẽ phải chữa bệnh như nào. Lúc đấy thì gần như là một màu đen hoàn toàn ở trước mắt. Suy nghĩ duy nhất của mình làm sao để mà mẹ mình có thể khỏe lại và về đến Việt Nam. Nhưng trở về bằng cách nào đây? Tuấn Anh đã cố gắng liên hệ với Đại sứ quán và Hội Phật tử Việt Nam tại Nhật Bản. Không nhận được sự trợ giúp, mình cũng không còn biết bám víu vào đâu. Nhưng điều kỳ diệu cuối cùng cũng đến với hai mẹ con Tuấn Anh. Thấy được cái hoàn cảnh hai mẹ con cho nên là nhà chùa lần này hỗ trợ hết sức. Nhờ bác sĩ giúp đỡ, viện phí cao giảm xuống rất là nhiều. Đại sứ cấp tốc là xét diện ưu tiên để cho về nước. Trong cái hoàn cảnh bế tắc như vậy mà có người Việt Nam đứng ra giúp đỡ, đang ở trong đường hầm mà mình nhìn thấy cái ánh sáng để mà mình đi ra. Mẹ cảm thấy sao? Vui mừng và cảm thấy được trở lại với cuộc sống bình thường. Nghĩ là chắc chẳng bao giờ được trở về đâu. À, mẹ bà vui quá, khóc à? Mừng quá đúng không? Sao được gặp bà? Không biết được cái cảnh mà lúc ốm bệnh tật trong lòng mà mình không nhìn thấy người quen, không nhìn người già, thua rất. Còn mỗi về thôi thì mới gặp được anh em, chị em, bố mẹ thôi. Không khóc mày. Cái tay này nó rại ra rồi thì còn chữa làm sao? Nó rại. Không làm sao mà nó hay rồi. Tình cảm yêu thương giữa con người với con người, giúp đỡ lẫn nhau trong lúc khó khăn là điều tốt đẹp nhất. Tình cảm ấm áp đó đã đem lại cho mình cơ hội và động lực để mình bước tiếp trong cuộc sống. Trường hợp của Tuấn Anh và mẹ chỉ là 2 trong số gần 90.000 người đã được giải cứu từ các quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới tính cho đến nay. Dù còn nhiều khó khăn, chính phủ Việt Nam vẫn cố gắng hết sức để có được những chuyến bay giải cứu đưa bà con về nước. Đấy chính là nghĩa đồng bào. Tình yêu thương san sẻ
cũng được thể hiện sâu sắc trong cộng đồng người Việt ở khắp mọi nơi trên thế giới. Khi mà khó khăn nó đến thì lại là cái lúc mà cộng đồng của chúng ta siết chặt tay nhau hơn. Và chính cái lúc này là cái vai trò của cộng đồng rất là quan trọng. Thì cộng đồng của chúng ta đã kết nối và đã phát hiện ra những cái hoàn cảnh khó khăn. Và chúng ta trực tiếp hỗ trợ, kêu gọi cộng đồng chúng ta giúp đỡ lẫn nhau, lá lành đùm lá rách. Giữa lúc dịch Covid-19 căng thẳng ở châu Âu, một dòng tin nhắn xuất hiện trong nhóm người Việt tại Pháp. Mến chào các anh chị và các bạn. Nếu nhóm mình có ai nấu cơm cho các y bác sĩ thì cho em góp chút sức nhé. Và dòng tin nhắn khiêm tốn ấy, nguyện vọng nhỏ bé ấy đã đánh thức lòng nhân ái vốn có của người Việt Nam. Nhóm thiện nguyện Trái tim Việt cũng đã hình thành từ đó. Họ là những người Việt đang sinh sống tại Pháp. Họ chưa từng gặp nhau ngoài đời hoặc là bạn bè của nhau trước đó. Họ đơn giản chỉ muốn đóng góp một chút công sức của mình, cổ vũ động viên cho các bác sĩ và y tá tuyến đầu chống dịch Covid-19. Một người, hai người, rồi nhiều người hưởng ứng. Như những chiến sĩ âm thầm nhưng kiên cường, thành viên của nhóm Trái tim Việt đã may được hàng nghìn chiếc khẩu trang, nấu được hàng nghìn suất ăn đậm văn hóa Việt để trao tận tay cho các bác sĩ y tá tuyến đầu chống dịch. Mọi người đã từng nói dù phải chia sẻ đến miếng cơm cuối cùng, với người khác cũng sẽ chia sẻ. Chỉ có đoàn kết, yêu thương nhau thì mới có sức mạnh để vượt qua đại dịch này. Tấm chân tình, trách nhiệm với cộng đồng của những người Việt Nam xa xứ đã thể hiện đậm nét, mang đến niềm an ủi ấm áp cho những người bạn Pháp. Có một vị bác sĩ Pháp đã hỏi, sao người Việt Nam lúc nào cũng dễ thương và tử tế? Câu trả lời đơn giản